người Quảng Ngãi. Lỡ thương anh cũng nên thương xứ Quảng, đất quê anh mùa nắng hạ chang chang. Tháng 9, tháng 10 ruộng xanh tràn nước lụt, nhờ phù sa tươi tốt cánh đồng làng, người Quảng Ngãi hay ăn hòn nói cục, thương nói thương chẳng giả bộ làm cao. Tính có nóng tưởng chừng như thô lỗ, nhưng tâm hồn chất chứa cả trăm sao. Trai Quảng Ngãi cũng đa tình ra phết, dẫu vụng về ngôn ngữ tỏ yêu thương, nhưng thương ai là quên cả đường về. Hơi lì lợm nhưng chẳng làm ai chướng, gái Quảng Ngãi đừng nghe lời đồn thổi, rất dịu dàng từng khóe mặt bờ môi. Đã thương ai chung thủy hết bến bờ, nhưng đã ghét chắc hết còn cơ hội. Nếu thương anh một lần về xứ Quảng, chiều thu về lặng lẽ ngắm Trà Giang, những nương dâu xanh ngắt dợp đôi bờ, hòn đá vách hoàng hôn về rực sáng. Lỡ thương anh về thăm quê một chuyến, cơm dưa cà có khi lại bén duyên. Có từng khuya thoảng nghe giấc du hời, hồn chiêm cuốc trăm năm thánh cổ truyền. Quê anh nghèo nhưng tình người rộng mở, khúc ca dao mẹ ru ngỡ là thơ. Nghe dì xào tiếng xưa bờ xe nước, mẹ cha anh giờ còn chỉ trong mơ.